Sáng sớm ngày 5 tháng 7, Tokyo không mưa, nhưng mây đen cuộn tròn trên đầu như một lời cảnh báo treo lơ lửng. Trong một con hẻm nhỏ ở Ibaraki, một người đàn ông đứng sững giữa gió lộng, mắt nhìn về phía biển. Trên tay anh là một tờ lịch rơi, cũ kỹ, rách góc, với con số 5 được khoanh tròn đỏ chót và hai chữ Nhật Bản in nghiêng như báo trước một điều gì đó chẳng lành. Cùng lúc đó, ngoài khơi Kagoshima, mặt đất khẽ rung lên. Một trận động đất nhỏ, không gây thiệt hại, nhưng dư âm để lại, khiến cả nước Nhật bàng hoàng. Không phải vì cơn địa chấn, mà vì nó trùng khớp với một lời tiên tri từng được in trong truyện tranh từ năm 1999. Một cảnh tượng Nhật Bản bị sóng thần nhấn chìm vào đúng ngày 5 tháng 7. Lời tiên tri ấy đã thật sự sai, hay điều đáng sợ hơn đang đến muộn. Đã có hàng triệu người hoang mang, sợ hãi, đổ ra các diễn đàn, nhóm chat, thậm chí mua đồ tích trữ chỉ vì một ngày. Nhưng tại sao một câu chuyện tưởng chừng phi lý lại khiến cả một quốc gia phải chú ý? Phải chăng chúng ta đang đánh giá thấp sức mạnh của tâm lý đám đông? Hay có điều gì đó vẫn đang bị giấu kín? Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau phân tích một cách logic và khoa học. Vì sao lời tiên tri 5/7 tưởng đã bị lãng quên lại trùng khớp một cách rùng mình với hiện thực? Và vì sao Nhật Bản vừa phát đi cảnh báo về một siêu động đất có thể xảy ra trong thời gian tới? Ngày xưa, có một cuốn truyện tranh ra đời lặng lẽ tại Nhật Bản, mang tên Tương lai tôi thấy, do một nữ họa sĩ có cái tên không mấy ai nhớ là Rio Tatsuki vẽ nên. Bà nói rằng, mọi khung hình trong đó đều xuất phát từ giấc mơ. Không phải dựa trên nghiên cứu khoa học, không có tư vấn địa chất, cũng chẳng mang chút ý định dự đoán tương lai. Chỉ là những giấc mơ lặp đi lặp lại, kỳ quái, kéo dài suốt nhiều năm, khiến bà buộc phải vẽ ra. Vẽ để thoát khỏi ám ảnh, vẽ để giữ lấy sự tỉnh táo. Mỗi ngày, quyển truyện ấy nằm im trên các kệ sách cũ kỹ. Không ai đọc, không ai quan tâm. Nó không nổi bật, không có nhân vật hào nhoáng, không có tình yêu hay phép thuật. Chỉ có một loạt những cảnh tượng rời rạc, với vài dòng chữ đơn giản như ngày ấy rồi sẽ đến, hay sóng dâng cao, nhưng không ai kịp nói gì. Có trang là một con đường vắng tanh với bóng người nhỏ bé giữa biển nước. Có trang lại là một khung cảnh bầu trời vặn xoắn, như thể đang chuẩn bị đổ sập. Rồi một ngày nọ, vào tháng 6 năm 2025, ai đó vô tình lật lại cuốn truyện này trên mạng xã hội. Họ chụp lại một bức vẽ có dòng mực nguệch ngoạc ghi rằng tháng 7, ngày 5, một cái gì đó sẽ đến. Và đó chính là điểm bắt đầu của một cơn sóng thần truyền thông thực sự. Bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Chỉ trong vòng 48 giờ, một TikToker người Hàn Quốc đã đăng video phân tích từng khung truyện, đặt tiêu đề là lời tiên tri bị lãng quên. Video ấy đạt 2 triệu lượt xem, lan sang Đài Loan, Trung Quốc, rồi băng qua cả Hồng Kông và Việt Nam. Các bình luận bắt đầu xuất hiện dày đặc. Có phải đây là điểm báo? Tháng 7 năm nay trùng khớp với hình ảnh trong truyện đấy, chỗ mình gần biển, giờ phải làm gì? Một hãng bay giá rẻ tại Hồng Kông, Greater Bay Airlines, phải tạm hoãn nhiều chuyến bay đến Nhật vì lượng đặt vé giảm đột ngột. Báo chí vào cuộc, nhưng thay vì dập tắt, họ lại khuếch đại. Những dòng tít như cảnh báo sóng thần ngày 5 tháng 7 từ một cuốn manga, tràn ngập các trang nhất. Tôi đã từng nghĩ chúng ta sống trong thời đại lý trí, nhưng hóa ra chính thời đại lý trí lại là mảnh đất màu mỡ cho nỗi hoài nghi. Càng tiếp cận nhiều thông tin, người ta lại càng không biết tin vào điều gì. Và đôi khi, thứ tưởng như điên rồ nhất lại trở thành điều an toàn để tin. Rất nhiều người mắc sai lầm tại bước này. Họ nhầm lẫn giữa cảm giác nghe có vẻ đúng với đây là sự thật. Một hình ảnh mơ hồ trong truyện tranh bỗng nhiên được đối xử như một bản đồ cảnh báo động đất. Một giấc mơ riêng tư của một họa sĩ bỗng bị ép trở thành lời phán xét của số phận. Tôi từng hỏi một người bạn làm báo ở Đài Loan rằng tại sao các trang tin lại đồng loạt chia sẻ câu chuyện này. Anh ấy nói, chúng tôi không thể không làm, bởi nếu một nền tảng không đăng, nền tảng khác sẽ đăng, mà nếu không đăng thì tụt view. Đó không còn là sự lựa chọn, mà là một cuộc chạy đua sống còn trong thế giới thuật toán. Tin giật gân luôn lên đầu, còn cảnh báo khoa học thường bị đẩy xuống cuối trang. Mọi chuyện tưởng như kết thúc, cho đến khi tôi đọc được một bài viết từ chính họa sĩ Rio Tatsuki. Bà nói, giọng điệu bình thản như thể đã quen với việc bị hiểu nhầm. Tôi không phải là nhà tiên tri. Tôi không biết trước điều gì. Tôi chỉ vẽ những gì tôi thấy trong mơ, để chính mình bớt sợ. Câu ấy khiến tôi lặng đi. Chúng ta đang sống trong một thời đại mà nỗi sợ hãi được chia sẻ nhanh hơn cả hy vọng. Một người phụ nữ vẽ để xua đi ám ảnh cá nhân,
lại vô tình gieo ám ảnh cho hàng triệu người khác. Và rồi, truyền thông, mạng xã hội, thuật toán biến nỗi sợ ấy thành một cơn bão thật sự. Nhưng có một điều anh ta chưa nói với ai. Một nghiên cứu tại Nhật vào cuối tháng 6 cho thấy hơn 60% người trẻ tại Tokyo biết đến lời tiên tri từ TikTok, chứ không phải từ bản tin thời sự. Và hơn một nửa trong số họ nói rằng nó nghe có vẻ đúng. Họ không thể giải thích vì sao. Họ chỉ cảm thấy đúng. Bạn có cảm thấy điều đó không? Một điều gì đó mơ hồ, nhưng lại bám rất chắc vào tâm trí. Và đây là lý do tại sao điều này có thể thay đổi hoàn toàn cuộc sống của bạn. Bởi vì nếu một hình ảnh rời rạc từ truyện tranh có thể khiến cả một quốc gia phải ngập ngừng trước kế hoạch du lịch, thì bạn thử tưởng tượng điều gì sẽ xảy ra nếu chúng ta cũng hành xử y hệt như vậy trước một mối nguy thực sự, nhưng không ai nói đến. Từ câu chuyện về một giấc mơ bị hiểu nhầm, chúng ta đến với một điều còn ám ảnh hơn, một trận động đất thực sự đã xảy ra đúng vào ngày 5 tháng 7, và đó mới chỉ là sự bắt đầu. Và đúng vào ngày 5 tháng 7, khi những dòng tin về lời tiên tri manga vẫn còn nằm trong các nhóm Facebook, các video TikTok vẫn tiếp tục được chia sẻ như thể đó là bản tin thời sự, thì mặt đất bắt đầu rung. 6 giờ 30 phút sáng, Kagoshima, trời còn chưa kịp sáng rõ. Người dân trên đảo Tokara, một quần đảo nhỏ phía tây nam Nhật Bản, giật mình vì những tiếng nứt rạn rất nhỏ, khe khẽ, như tiếng than âm ỉ dưới lòng đất. Chỉ vài giây sau, mặt đất bắt đầu lắc, cửa sổ rung bần bật, ly nước trên bàn nghiêng ngả, và tiếng còi báo động vang lên như thể ai đó vừa kéo còi tàu xuyên qua giấc ngủ mơ hồ của hàng nghìn con người. Trận động đất được ghi nhận ở mức 5.4 độ Richter, không quá lớn để gây sập nhà, không đủ mạnh để tạo ra sóng thần, nhưng lại xảy ra đúng vào ngày hàng triệu người cho là ngày tận thế. Không ai chết, không ai bị thương, nhưng cảm giác để lại là thứ khiến người ta lặng người. Một người đàn ông gốc Việt sống ở Okinawa kể lại, anh làm trong ngành nhà hàng, sống ở tầng 3 của một khu căn hộ cũ. Sáng hôm ấy, anh đang định bật bếp nấu nước thì bỗng cảm thấy một tiếng rụng rất nhẹ, như ai đó vừa đạp mạnh xuống sàn ở phòng trên. Rồi mọi thứ rung chuyển, không mạnh, nhưng đủ để anh bật chạy xuống tầng trệt. Khi tới nơi, đã có vài người hàng xóm đứng đó. Không ai nói gì, mặt ai cũng trắng bệch, nhưng đôi mắt như đang hỏi cùng một điều: có phải nó thật sự đến rồi không? Nhưng mọi chuyện không dừng ở đó. Điều khiến giới khoa học đặc biệt chú ý là đây không phải trận động đất đầu tiên. Trong suốt 2 tuần trước đó, khu vực xung quanh Tokara đã ghi nhận hơn 1.000 cơn địa chấn nhỏ. Có trận chỉ 2 độ, có trận lên tới 5.5. Nhiều người địa phương đã phải sơ tán khỏi đảo. Chính quyền phải lập khu tạm trú khẩn cấp. Các trạm quan trắc địa chấn hoạt động gần như 24/24. Tức là khoa học đã nhìn thấy, đã ghi nhận, đã cảnh báo, nhưng người dân lại tin vào một cuốn manga in cách đó 25 năm. Và đây là lý do tại sao điều này có thể thay đổi hoàn toàn cách ta nhìn nhận tương lai. Không phải vì manga đúng, mà vì cảm giác giống thật quá. Sự trùng khớp về thời gian khiến mọi lý giải khoa học trở nên yếu ớt. Khi cảm xúc con người đã bị cuốn vào một hình ảnh, như trang truyện vẽ một bóng người đứng trước biển, thì không gì lý trí có thể kéo họ ra được. Tôi đã từng nghĩ trí tuệ là thứ mạnh mẽ nhất con người có. Nhưng sáng hôm 5 tháng 7, tôi bắt đầu hoài nghi điều đó. Bạn có từng thấy ai đó tin vào điều phi lý chỉ vì nó xảy ra đúng lúc? Có những người bắt gặp giấc mơ lặp đi lặp lại, rồi họ tin đó là điềm báo. Có người thấy con mèo đen bước qua đường là dừng xe, quay đầu. Có người không ra biển ngày trăng tròn. Có người không cắt móng tay ban đêm. Những thứ tưởng chừng ngớ ngẩn, nhưng bám rất chắc vào tâm lý tập thể. Và trận động đất sáng ngày 5 tháng 7 như một cái gật đầu bí ẩn cho tất cả những nỗi sợ đó. Nhưng điều mà ít ai biết là, trong địa chất học, các trận động đất nhỏ thường là tín hiệu xả áp lực dần. Nó giống như nồi nước sôi đang được mở nắp từng chút. Không phải lúc nào cũng là báo hiệu cho một trận lớn, nhưng đôi khi nó lại là khúc dạo đầu cho điều khủng khiếp hơn. Giống như tiếng nhạc nền lặng lẽ vang lên trước khi màn ảnh tối sầm trong một bộ phim kinh dị. Vì vậy, giới khoa học bắt đầu quan tâm hơn đến một vùng khác. Một vết nứt địa chất sâu, rộng và đã ngủ yên suốt gần 80 năm qua. Một rãnh sâu dưới lòng đại dương, nơi hai mảng kiến tạo lớn đang âm thầm va vào nhau mỗi ngày. Không ồn ào, không biểu tình, không gây chú ý. Chỉ tích tụ. Cái tên ấy đã được nhắc đến trong hàng trăm báo cáo từ trước, nhưng bây giờ nó bắt đầu trở thành từ khóa phổ biến trên Google: rãnh Nankai.
Một nơi mà, theo lời các nhà khoa học, nếu phát nổ, sẽ không còn là chuyện tin đồn. Và mọi con mắt bắt đầu đổ dồn về đó, không còn nhìn lên trời nữa, mà là nhìn xuống sâu dưới lòng đất. Từ cơn rung nhẹ lúc 6 giờ 30 phút, chúng ta đến gần hơn với một câu hỏi lớn hơn rất nhiều. Liệu đây có thật sự chỉ là một sự trùng hợp? Hay chỉ là tiếng gõ cửa đầu tiên của một cánh cửa đang khép hờ, chờ một ngày mở toang? Nếu tôi nói với bạn rằng trận động đất thật sự sẽ không đến từ 5 tháng 7, mà đến từ một vết nứt đã nằm đó suốt 80 năm, bạn có tin không? Vết nứt ấy không nằm trong truyện tranh, không hiện ra trong giấc mơ. Nó nằm sâu dưới đáy đại dương, dọc theo bờ biển phía nam nước Nhật, từ Shizuoka đến tận đảo Kyushu. Người ta gọi nó là rãnh Nankai. Không khí nơi ấy lúc nào cũng ẩm ướt, lặng lẽ và mang mùi muối biển nhẹ nhẹ. Người dân vẫn sống bên bờ, đánh cá, trồng rau, dạy con học, đón bình minh mỗi sáng mà chẳng mấy ai nhắc đến cái tên Nankai. Nhưng dưới lòng đất, mảng kiến tạo Philippines vẫn đang âm thầm trượt dần xuống dưới mảng Á Âu. Không gây tiếng động, không có báo trước, chỉ là tích tụ, từng chút một, như thể đất trời đang nín thở. Chuyên gia địa chất gọi quá trình đó là subduction, một trong những cơ chế nguy hiểm nhất hành tinh. Bởi càng lâu không xảy ra rung chấn lớn, thì áp lực tích lũy sẽ càng lớn đến mức chỉ một chuyển động nhỏ cũng có thể trở thành cú nổ khổng lồ. Mở đầu là im lặng, nhưng cao trào có thể là tận thế. Một giáo sư người Nhật, tóc bạc, mắt sâu, dáng người nhỏ thó, từng phát biểu trong một buổi hội thảo khoa học tại Osaka. Tôi không sợ động đất, tôi sợ con người ngừng sợ động đất. Câu nói ấy khiến cả khán phòng nín lặng. Tôi vẫn nhớ ông dừng lại vài giây, rồi nhấp ngụm trà, khẽ nói tiếp. Rãnh Nankai không cần ai tin để nó tồn tại. Nó sẽ hành động khi đến lúc. Nhưng có một điều anh ta chưa nói với ai. Là mô phỏng chính thức của chính phủ Nhật Bản, công bố vào tháng 3 năm 2025, cho thấy kịch bản xấu nhất. Nếu siêu động đất tại Nankai xảy ra vào ban ngày, không có cảnh báo hiệu quả, con số thiệt mạng có thể lên đến 298.000 người. Trong đó 80% là do sóng thần, không phải do sập nhà. Bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Chỉ 30 phút sau rung chấn đầu tiên, sóng thần cao từ 10 đến 20 mét sẽ tràn vào bờ biển Shizuoka, Wakayama, Tokurima, Kachi và toàn bộ vùng Kansai. Có nơi sẽ không kịp sơ tán. Có nơi, dân cư già yếu, trẻ nhỏ, người khuyết tật, không đủ khả năng tự thoát. Người ta ví đó là sóng cắt chuỗi sinh mạng. Mô phỏng chi tiết cho thấy, nếu rãnh Nankai giải phóng năng lượng cùng lúc dọc toàn bộ chiều dài 800 km, sóng sẽ tiến vào các thành phố chỉ trong 32 phút. Và đây không còn là viễn tưởng. Đây là kịch bản chính phủ đã tính toán, đã công bố. Rất nhiều người mắc sai lầm tại bước này. Họ nghĩ rằng, nếu là thật, sao chưa thấy gì? Nhưng họ quên mất rằng im lặng chính là giai điệu của thảm họa. Một hình ảnh trong video mô phỏng khiến tôi không thể quên. Shizuoka nhìn từ trên cao, biển ập vào như bức tường đen dày đặc, cuốn theo xe cộ, người, nhà cửa, rồi mọi thứ biến mất. Màn hình chỉ còn nước và tiếng gió lạnh ngắt. Người ta vẫn tưởng cái chết đến từ rung lắc, nhưng ở Nhật Bản, cái chết đến sau đó. Khi mọi người vừa thở phào vì nhà chưa sập thì biển đã vào đến cửa. Và đây là lý do tại sao điều này có thể thay đổi hoàn toàn cuộc sống của bạn. Chúng ta thường nghĩ rằng nguy hiểm là thứ có thể thấy được, có tiếng, có hình, có báo hiệu. Nhưng rãnh Nankai không cho bạn thời gian để kiểm tra điều đó. Nó không gửi tin nhắn, không phát sóng trực tiếp. Nó chỉ chờ một chuyển động cuối cùng. Câu hỏi không còn là liệu có xảy ra không, mà là khi nào. Và khi con người bắt đầu quá tin vào những tiên tri không xảy ra, họ lại lơi là trước những cảnh báo đang âm thầm tiến sát từng giờ. Mọi chuyện tưởng như kết thúc cho đến khi người ta bắt đầu so sánh. Lời đồn manga, không có bằng chứng, không có địa danh, không có ngày giờ rõ ràng, lại được chia sẻ mạnh hơn hàng trăm bản tin khoa học từ chính phủ. Và thế là, con người chọn tin vào điều có vẻ đúng, hơn là điều đã được chứng minh. Từ giấc mơ của một họa sĩ, chúng ta đã thấy cơn sốt niềm tin. Từ rung chấn 5.4, chúng ta cảm nhận được cái lạnh của trùng hợp. Và từ rãnh Nankai, một cái tên bị bỏ quên trên báo chí, chúng ta đang đứng trước một thảm kịch được lập trình. Chỉ là, chưa ai biết khi nào nó sẽ phát nổ. Từ lời cảnh báo giả, chúng ta chạm tay vào một sự thật bị quên lãng. Và hành trình ấy chưa dừng lại ở đây. Vì trong thế giới hiện đại, thứ đáng sợ nhất không phải là tận thế, mà là sự thờ ơ với điều đã được báo trước.
Đừng trách đám đông khi họ tin vào giấc mơ hơn là dữ liệu. Vì nhiều khi, chính ta cũng từng như vậy. Tôi có một người bạn, sống ở Kobe, làm nghề kỹ sư xây dựng. Anh từng trải qua trận động đất Hanshin khủng khiếp năm 1995. Hơn 6.000 người chết, nhà sập, cầu gãy, cả thành phố chìm trong bụi và máu. Hơn 20 năm sau, mỗi lần có động đất nhẹ, anh vẫn ra ban công, không phải để chạy, mà để lắng nghe. Đôi khi là tiếng mái ngói rơi, đôi khi là tiếng bước chân vội vàng bên dưới, nhưng cũng có khi là tiếng nói từ một ký ức đã lặng lẽ sống trong anh suốt mấy thập kỷ. Và anh ấy nói với tôi không sợ trận động đất tiếp theo, tôi chỉ sợ không còn ai tin nó sẽ xảy ra. Chúng ta bắt đầu câu chuyện này từ một xã hội hiện đại, một xã hội tưởng như đã lý trí, được trang bị bởi công nghệ, dữ liệu, mô phỏng, radar. Nhưng rồi, một trang truyện tranh lại khiến hàng triệu người thay đổi kế hoạch, hủy vé, ngừng đến Nhật. Họ không cần bằng chứng, họ chỉ cần cảm giác đúng. Hành trình của sự tin tưởng không bắt đầu từ lý trí, nó bắt đầu từ nỗi bất an. Và khi bất an, con người thường không chọn điều đúng, mà chọn điều khiến mình yên tâm hơn. Sau thảm họa kép động đất, sóng thần, hạt nhân tại Fukushima năm 2011, một nhà tâm lý học Nhật Bản viết trong báo cáo của mình: càng mất niềm tin vào chính phủ, người ta càng tin vào tâm linh. Tôi đã đọc đi đọc lại câu ấy, như thể nó không chỉ nói về Nhật Bản, mà là về tất cả chúng ta. Bởi vì điều này không chỉ xảy ra ở Tokyo, Osaka hay Kyoto, nó cũng từng xảy ra ở Sài Gòn, Hà Nội, vào những năm mà người ta đổ xô đi xem bà nhìn thấy tương lai, người chạm vào linh hồn người chết, thầy đoán được ngày giờ tai nạn. Lạ thay, những điều ấy luôn hấp dẫn hơn bất kỳ cảnh báo nào từ cơ quan chức năng. Nhưng điều mà ít ai biết là tâm trí con người không tìm kiếm sự thật, nó tìm kiếm sự an toàn. Trong tâm lý học, có một thứ gọi là hiệu ứng xác nhận, confirmation bias. Khi bạn đã sợ điều gì, bạn sẽ dễ dàng tìm thấy mọi dấu hiệu để chứng minh nỗi sợ ấy là có thật, dù cho sự thật hoàn toàn ngược lại. Một người từng mơ thấy nước dâng sẽ chú ý mọi hình ảnh sóng lớn. Một người từng nghe về lời tiên tri sẽ lập tức cảm thấy rung động trong bụng mình là điềm báo. Và khi TikTok, YouTube, Facebook ưu tiên hiển thị những điều đó, nỗi sợ tập thể được nhân lên. Dữ liệu khoa học thường không có âm thanh giật gân, không có màu sắc bí ẩn, không có dòng tiêu đề toàn chữ Hoa. Bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Tại một lớp học ở Hiroshima, giáo viên đã hỏi học sinh: em tin điều gì hơn, dự báo của Viện Địa chất hay giấc mơ vẽ trong manga? Và 70% học sinh chọn manga, không phải vì các em không hiểu khoa học, mà vì manga đã chạm vào cảm xúc. Và đây là lý do tại sao điều này có thể thay đổi hoàn toàn cách ta nhìn nhận cuộc sống. Cảm xúc không có lỗi, nhưng khi nó thay thế cả lý trí, chúng ta dễ bị dắt đi, bởi bất cứ ai có một giọng nói đủ mạnh, đủ lặp lại, đủ ám ảnh. Có người từng nói, khi bạn đứng giữa đám đông chạy loạn, nếu bạn dừng lại và hỏi xem điều gì đang xảy ra, bạn có thể bị dẫm chết trước khi nhận được câu trả lời. Điều đó vừa là sự thật, vừa là bi kịch. Chúng ta không muốn chết, nhưng chúng ta cũng không muốn lẻ loi trong lựa chọn của mình. Rất nhiều người mắc sai lầm tại bước này, họ nghĩ rằng, tôi chỉ tin cho vui, nhưng không biết rằng, một niềm tin nhỏ có thể thay đổi cả quyết định lớn. Và một quyết định sai, vào đúng thời điểm, có thể là sự sống hay cái chết. Tôi đã từng tin vào một lời tiên đoán về bệnh tật. Đó là khi mẹ tôi nằm viện, một người quen nói rằng bà sẽ khỏe lại vào tuần tới. Tôi bám vào câu đó, không tìm hiểu thêm, không thúc đẩy bác sĩ kiểm tra lần nữa. Và đúng tuần sau, bà không còn. Có phải người kia nói dối? Không, nhưng tôi đã tự để mình ngủ quên trong hy vọng dễ dàng. Và chính vì thế, lời tiên tri đã lặp lại lịch sử, theo cách mà không ai ngờ. Từ một thời cổ đại, khi con người ngước lên trời tìm dấu vết trên mây để đoán vận mệnh, đến hiện đại, khi họ lướt TikTok để tìm giấc mơ khớp thời gian, chúng ta vẫn là loài sinh vật không chịu nổi bất định. Chúng ta vẫn đi tìm một ai đó, biết trước. Từ hành trình đi tìm một điều để bám víu, con người đã rơi vào một vòng lặp khác, nơi giấc mơ được tin, còn khoa học thì bị bỏ qua. Và hành trình ấy chưa dừng lại ở đây. Vì còn một điều mà ai cũng nhìn thấy, nhưng không ai muốn nhắc đến. Một sự thật lạnh lẽo, đang chờ. Người Nhật không tin vào tận thế, nhưng họ luôn sống như ngày mai sẽ có tận thế. Có một lần, tôi đứng giữa một trạm xe điện nhỏ ở thành phố Iwaki,
tỉnh Fukushima. Trời lúc đó vừa mưa xong, không khí âm ẩm, mát lạnh và đường phố thì yên ắng như thể cả thành phố đang nghe ngóng điều gì đó. Bất chợt, một tiếng bíp bíp vang lên từ điện thoại của một cô bé tiểu học đứng cách tôi vài bước. Tiếng ấy vang lên như còi hụ mini. Sau đó, toàn bộ đám đông quanh tôi đồng loạt nhìn vào điện thoại. Và không ai la hét, không ai bỏ chạy. Họ chỉ đứng và đợi. Cảnh báo động đất. Chỉ là một dư chấn nhẹ. Và 3 giây sau, mặt đất rung lên thật. Người Nhật sống với động đất như người Việt sống với mùa mưa. Họ không lạ lẫm, nhưng cũng không chủ quan. Từ khi còn bé, mỗi học sinh ở Tokyo, Osaka, đến tận vùng nông thôn như Miyagi hay Aomori đều phải học cách chui dưới gầm bàn, che đầu, chạy theo hàng, chờ tín hiệu di tản. Không có nước mắt, không có kêu gào, chỉ có sự lặp lại. Các trường học tổ chức diễn tập định kỳ, có nơi làm mỗi tháng, có nơi mỗi tuần, và mọi người đều nghiêm túc. Tôi từng chứng kiến một cô giáo ở thành phố Sendai hét to, tránh xa cửa kính, mau chui xuống. Khi chuông thử vang lên, cô ấy dẫn theo cả lớp, hơn 20 đứa trẻ, cúi thấp, ôm đầu, bước nhanh theo hàng. Không ai cười, không ai đùa, dù chỉ là giả lập. Và bạn biết không, lớp học ấy nằm trên tầng 3 của một trường tiểu học sát biển, nơi từng có sóng thần ập vào năm 2011. Nhưng có một điều anh ta chưa nói với ai. Sóng cao hơn 20 mét ập vào vùng Tehoku. Hàng ngàn người chết, nhưng cũng có hàng ngàn học sinh sống sót, chỉ vì các em đã được học cách sống sót. Không ai cầu nguyện, không ai khóc lóc van xin. Họ chỉ làm đúng điều được dạy. Bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Chính phủ Nhật quyết định xây dựng lại toàn bộ hệ thống đê chắn sóng. Không phải 5 mét, không phải 10, mà là 22 mét cao ngất, dài hàng chục cây số. Trên từng đỉnh đê, lắp camera, loa phát thanh, trạm báo động. Trong vòng 3 giây kể từ khi mặt đất phát tín hiệu rung đầu tiên, toàn bộ điện thoại trong khu vực đều phát âm thanh cảnh báo. Dù bạn đang lướt Facebook, dù bạn đang ngủ, dù bạn đang nghe nhạc. Người Nhật không bao giờ chờ bằng chứng rõ ràng. Họ hành động từ giả định rằng thảm họa luôn có thể xảy ra, kể cả khi không ai tin. Họ không mê tín, nhưng họ cũng không đùa với sự sống. Chính quyền có kế hoạch sơ tán từng khu phố, có bản đồ rủi ro in phát đến từng nhà. Người cao tuổi được hướng dẫn riêng, trẻ em thì diễn tập bằng cả hoạt hình minh họa. Ở khu vực gần biển, cứ 3 tháng lại có một lần giả lập sóng thần. Chỉ là một giả lập, nhưng lại có thể cứu được cả một thế hệ. Và đây là lý do tại sao điều này có thể thay đổi hoàn toàn cuộc sống của bạn. Việt Nam đã từng có diễn tập tương tự chưa? Tôi vẫn nhớ năm 2020, khi bão số 9 tràn vào miền Trung, Đà Nẵng vỡ toang cửa biển, Quảng Ngãi mất điện toàn tỉnh. Nhưng trong mắt rất nhiều người, tất cả chỉ là một cơn bão bình thường. Không ai nghĩ đến phương án sơ tán bài bản. Không ai có ứng dụng cảnh báo rung điện thoại như Nhật. Và không ai chỉ dạy cho trẻ nhỏ cách trú ẩn. Chúng ta tin rằng chuyện đó chắc chưa đến lượt mình. Nhưng điều mà ít ai biết là thảm họa không cần gõ cửa. Nó bước vào thẳng, đúng lúc ta không ngờ nhất. Tôi từng hỏi một cụ già Nhật ở Ibaraki, ông có sợ không khi sống gần biển như thế này? Ông cười, nhìn ra xa. Không sợ, ông nói. Vì sợ thì không cứu được ai. Nhưng nếu biết sợ mà vẫn chuẩn bị thì mới cứu được người khác. Câu nói ấy, đến bây giờ tôi vẫn nhớ. Không phải vì nó lạ, mà vì nó đúng quá. Đúng đến lạnh sống lưng. Từ đó, tôi mới hiểu. Người Nhật không tin tận thế sẽ đến. Nhưng họ sống như thể ngày mai nó có thể xảy ra. Và thế giới ngoài kia lại đang học ngược điều đó. Không cần động đất. Không cần siren vang rền hay mặt đất nứt đôi. Chỉ cần một video TikTok cũng đủ khiến hàng triệu người bắt đầu thu dọn đồ đạc. Rời khỏi Nhật, lặng lẽ. Tôi biết điều này nghe có vẻ vô lý, nhưng hãy để tôi kể cho bạn một câu chuyện thật đã diễn ra giữa lòng Tokyo, giữa thời đại 5G, vệ tinh và trí tuệ nhân tạo, nơi mà con người tưởng chừng như không còn tin vào lời đồn nữa. Chuyện bắt đầu từ một video. Một cô gái, không rõ tên thật, chỉ biết biệt danh là Tatsukyo, đăng lên một đoạn clip vẽ lại giấc mơ của mình. Trong giấc mơ đó, cô thấy 3 con tàu, sóng thần, một tiếng nổ và ngày 5 tháng 7 được viết bằng nét mực đỏ đậm trên một cuốn lịch nhật.
Không có tiếng gào khóc, không có lời tuyên bố lớn lao. Chỉ là một hình ảnh. Nhưng bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Chưa đầy 48 giờ, video ấy được gắn lại bởi hàng trăm tài khoản TikTok khác. Người thì phân tích từng khung hình, người thì gắn thêm âm nhạc u ám, lời lẽ tiên tri. Một tài khoản ở Indonesia còn dùng AI để dự đoán vị trí sóng thần, chèn thêm bản đồ đỏ rực và khẳng định rằng Nhật Bản sẽ bị xóa sổ vào ngày đó. Bạn nghĩ người ta sẽ cười khẩy mà bỏ qua? Không. Chỉ sau 3 ngày, từ khóa Tsunami 5/7 Japan leo lên top 1 trending toàn cầu trên Twitter. Và rồi, điều không ai ngờ tới, đã xảy ra. Đến đây, bạn có đoán được bao nhiêu người tin? Chính quyền Nhật ghi nhận, có hơn 30.000 người nộp đơn xin rút vé máy bay quốc tế rời khỏi Tokyo chỉ trong tuần đầu tháng 7. Nhiều trường học ở Okinawa và Ibaraki báo cáo vắng gần nửa lớp mà không có lý do rõ ràng. Một vài đài truyền hình địa phương phải phát văn bản trấn an vào khung giờ vàng. Tại sao? Vì có một video TikTok đạt 5 triệu lượt xem. Còn clip giải thích khoa học của chính phủ Nhật chỉ có 3.000 lượt xem, dù phát hành trên cùng một ngày. Mọi chuyện tưởng như kết thúc, cho đến khi một YouTuber nổi tiếng người Hàn Quốc với hơn 2 triệu người theo dõi, lên tiếng: "Tôi đã mơ thấy điều tương tự như Tatsukiyo cách đây 3 năm. Và thế là, như thêm dầu vào lửa, cơn sóng đồn đoán không còn nằm ở Nhật. Nó vượt biển, tràn sang Việt Nam, Thái Lan, Singapore." Tôi đọc một bình luận từ người dùng Việt viết trên video ấy: "Không biết có thật không, nhưng mình đã rời lịch đi Nhật qua tháng 8. Cẩn tắc vô ưu." Tôi không trách họ. Vì ở thời đại này, cái gì khiến ta sợ thường hiển thị nhiều hơn cái gì khiến ta hiểu. Chúng ta không còn sống theo logic nữa. Chúng ta sống theo thuật toán. Thuật toán đẩy những gì gây sốc lên trước. Thuật toán giấu đi những thứ đòi hỏi sự kiên nhẫn. Và đám đông không bao giờ kiên nhẫn. Bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Một sinh viên Nhật ở Nagora, vì quá hoảng loạn, đã livestream khóc và cầu nguyện vào rạng sáng 5 tháng 7. Clip đó lan rộng đến cả cộng đồng người Nhật ở Brazil và California. Cậu ta xin lỗi bố mẹ, nói rằng nếu sóng thần thật sự đến, thì cậu muốn nói ra điều này lần cuối cùng. Cuối cùng, không có trận sóng nào cả. Trái đất không nứt. Biển vẫn lặng. Nhưng có một điều ít ai biết là chính niềm tin mới là thứ lan nhanh hơn sóng thần. Không cần cơn chấn động nào cả. Chỉ cần đủ người sợ. Tôi nhớ mãi một buổi tối giữa tháng 7. Tôi ngồi trong một quán mì nhỏ ở Chiba, cạnh bàn là hai ông bà lớn tuổi. Bà lặng lẽ nói với chồng: "Tháng này quán vắng hơn hẳn, chắc người ta còn sợ." Ông chồng không trả lời, chỉ gật đầu, rồi quay ra cửa nhìn trời. Ánh đèn vàng hắt xuống mặt đường ẩm ướt. Không một tiếng động. Bạn có thấy điều gì lạ không? Tin đồn không cần ồn ào. Nó giống như một cơn sóng ngầm. Âm ỉ, lạnh lẽo, không hình thù. Nhưng khi vỡ bờ, nó có thể cuốn trôi cả nhận thức của một cộng đồng. Và điều đáng sợ nhất là nó không cần phải đúng. Chỉ cần có vẻ như đúng là đủ. Vậy, nếu ngày mai lại có một tin đồn khác, ai sẽ dám đứng ra nói? Giả sử, lời tiên tri đúng 100%. Ngày 5 tháng 7, thật sự xảy ra đại địa chấn. Thì chuyện gì sẽ xảy ra? Bạn có bao giờ nghĩ đến viễn cảnh ấy chưa? Không phải để gieo rắc sợ hãi, mà là để hiểu một sự thật mà ít ai dám đối diện. Có những sai lầm, chỉ cần đúng một lần là không còn ai sống sót để rút kinh nghiệm. Tôi còn nhớ, năm 2004, một buổi sáng như mọi ngày ở Phú Kẹt, Thái Lan. Người dân vẫn ra biển, trẻ con vẫn chạy trên cát. Không ai biết rằng, cách đó hàng trăm cây số ngoài khơi, một mảng kiến tạo đang trượt xuống đáy biển. Không ai cảnh báo, không còi hụ, không bản tin. Và rồi, sóng cao bằng tòa nhà 4 tầng ập vào bờ trong im lặng. Kết thúc, gần 230.000 người thiệt mạng. Và một điều khiến tôi không bao giờ quên được là câu nói của một nhân chứng sống sót. Nếu có ai đó hô lên, dù chỉ một người, tôi đã chạy. Nhưng tất cả đều im lặng. Bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Một tuần sau, cả thế giới vội vã lắp đặt hệ thống cảnh báo sóng thần, báo động, đèn chớp, vệ tinh. Nhưng đã quá muộn cho những người nằm lại ở bờ biển ngày hôm đó. Và đây là lý do tại sao điều này có thể thay đổi hoàn toàn cuộc sống của bạn. Nếu ngày 5 tháng 7 vừa rồi, lời tiên tri đúng thật, nếu Nhật Bản chìm trong một cơn đại hồng thủy,
bạn nghĩ xã hội sẽ phản ứng ra sao? Bạn nghĩ người ta sẽ đổ lỗi cho ai? Chính phủ, nhà tiên tri, người không cảnh báo, hay chính mình vì không đủ tin? Tôi đã từng đọc hàng trăm bình luận sau vụ Maya 2012, nơi người ta tin rằng lịch của người Maya kết thúc và thế giới cũng vậy. Nhiều người cười, nhưng cũng có hàng chục nghìn người bán nhà, đóng cửa, từ bỏ công việc, thậm chí có người tự tử vì tin rằng ngày tận thế sắp đến. Họ đều sai. Nhưng nếu họ đúng, chuyện gì sẽ xảy ra? Rất nhiều người mắc sai lầm tại bước này. Chúng ta thường xem nhẹ những thứ chưa xảy ra. Chúng ta thích cười vào mặt người lo xa. Nhưng thế giới đã nhiều lần chứng minh rằng cái giá của việc chờ chắc chắn thường là quá muộn. Tôi từng chứng kiến một bác sĩ ở Kobe sau trận động đất năm 1995 kể lại rằng ông từng đọc được cảnh báo một trận rung chuyển bất thường có thể đến trong vòng 1 tháng. Nhưng không ai để tâm, vì tờ báo viết bằng chữ nhỏ, đăng ở trang 9, không có ảnh minh họa, không có TikTok. Và rồi, ngày đó đến. Mọi chuyện tưởng như kết thúc cho đến khi một nữ sinh sống sót kể lại. Em chạy khỏi trường vì nghe bà nội nói đêm qua mơ thấy máu tràn trên tường. Cả lớp em, không ai tin, chỉ mình em sống. Chúng ta không thể sống trong hoang mang. Nhưng cũng không thể sống như thể không gì có thể chạm đến mình. Tôi không nói rằng ta phải tin tất cả các lời tiên tri. Tôi chỉ đặt ra một câu hỏi mà bạn có thể mang theo trong lòng suốt cả đời. Nếu điều tồi tệ nhất xảy ra, ta có thể nói rằng tôi đã chuẩn bị rồi không? Hãy nghĩ đến lời tiên tri gần đây nhất của Ploy Navaracha. Người ta chê cô là vẽ chuyện, nhưng nếu ngày ấy đúng, nếu thật sự có sóng thần tràn vào miền Trung như cô nói, ai sẽ chịu trách nhiệm cho những người ở lại? Giữa việc sống hoang tưởng và sống tỉnh táo, đôi khi chỉ cách nhau một lần chọn lọc thông tin. Và điều mà ít ai biết là sự thật không nằm ở việc tiên tri đúng hay sai, mà nằm ở cách ta hành xử khi chưa biết rõ. Bạn chọn cười nhạo, hay chọn kiểm tra lại thông tin? Bạn chọn chế giễu, hay chọn âm thầm để sẵn một ba lô khẩn cấp nơi cửa? Từ câu chuyện về sự lựa chọn, chúng ta đến với một suy ngẫm lớn hơn. Giữa tin đồn và sự chuẩn bị, bạn chọn điều gì? Nếu động đất xảy ra ở miền Trung Việt Nam, bao nhiêu người biết đường chạy? Câu hỏi ấy, ban đầu nghe tưởng như một giả định viễn vông. Nhưng rồi, khi tôi nghe lại một đoạn ghi âm từ Trung tâm Báo động Địa chấn Quốc tế, vang lên 2 tiếng Việt Nam, trong cảnh báo dư chấn nhẹ gần Kon Tum vào đầu tháng 4 năm nay, thì lòng tôi chợt lạnh. Không ai hoảng loạn. Không ai để tâm. Vì dư chấn chỉ là 3.7 độ. Không thiệt hại, không nứt vỡ, không báo đài đưa tin nhiều. Nhưng có một điều mà ít ai biết là từ năm 2020 đến nay, Tây Nguyên ghi nhận hàng chục đợt rung nhẹ. Điện Biên, Lai Châu, Quảng Nam thỉnh thoảng vẫn có dư chấn. Nhưng người ta gọi đó là dao động địa tầng, rồi quên nó như gió thoảng. Cũng giống như cách năm 2009, người Nhật từng bỏ qua 7 đợt chấn động nhẹ ở Fukushima. Để rồi, năm 2011, họ không còn cơ hội để quên nữa. Và đây là lý do tại sao điều này có thể thay đổi hoàn toàn cuộc sống của bạn. Một buổi trưa tháng 8 năm ngoái, tại một trường cấp 2 ở Huế, tôi gặp một cậu bé lớp 7 tên Khánh. Khánh kể, có lần em đang ngồi học toán thì bỗng cảm thấy ghế rung nhẹ. Cửa sổ lắc nhẹ như có ai lay. Em quay sang bạn ngồi bên, hỏi, có phải động đất không? Bạn ấy cười, ở đây mà cũng động đất, xạo. Cả lớp nhìn nhau. Cô giáo cũng lặng đi vài giây, rồi tiếp tục giảng bài. Không có chuông, không có thông báo, không ai hướng dẫn làm gì nếu có động đất thật sự. Tôi hỏi Khánh, nếu là thật, con sẽ chạy đi đâu? Em im lặng một lúc rồi nói, chắc đứng dậy nhìn xem người lớn làm gì. Bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Một tuần sau, tại Nhật Bản, hơn 6.000 trường học đồng loạt diễn tập thoát hiểm khi có sóng thần. Trẻ em từ lớp 1 đã biết chạy theo biển báo, đội mũ bảo hộ, tránh xa cột điện, chạy lên cao, không dùng thang máy. Còn ở ta, một con số khiến tôi choáng váng, chưa đến 4% học sinh Việt Nam từng được diễn tập thoát hiểm trong các tình huống thiên tai. Tôi không trách người lớn, vì bản thân nhiều giáo viên cũng không được đào tạo kỹ, vì nhà trường quá tải, vì thiên tai vốn được xem là chuyện của trời. Nhưng rất nhiều người mắc sai lầm tại bước này.
Chúng ta cứ nghĩ Việt Nam là dải đất lành. Không có núi lửa, không có mảng kiến tạo lớn. Không sao đâu. Và điều đáng buồn nhất là chúng ta nghĩ mình an toàn. Nhưng nếu bạn từng đọc về trận động đất năm 1935 tại Điện Biên, bạn sẽ biết Việt Nam không phải vùng trắng. Nhiều vùng núi phía Bắc nằm trên vết đứt gãy Lai Châu, Điện Biên, Sơn La từng rung chuyển tới 6.7 độ Richter. Còn miền Trung, nếu sóng thần ngoài khơi Philippines đủ mạnh thì từ Huế, Quảng Trị đến Đà Nẵng sẽ không có thời gian để kịp nghĩ lại. Tôi không kể những điều này để gieo rắc nỗi sợ, mà để gieo một hạt mầm tỉnh thức. Chúng ta đang sống giữa thời đại dễ bị tổn thương nhất, nhưng cũng là thời đại dễ chuẩn bị nhất. Chỉ một ứng dụng cảnh báo sớm, chỉ một bản đồ sơ tán in sẵn trong nhà, chỉ một buổi diễn tập nhỏ với học sinh mỗi năm, và bạn có thể cứu được một đứa trẻ khỏi việc đứng đó nhìn người lớn hoang mang. Tôi không phải anh hùng. Tôi chỉ là người từng thấy một đứa trẻ Nhật cúi đầu lại cảm ơn người lính cứu hộ vì đã đến đúng lúc. Và rồi quay đi, nuốt nước mắt bởi cha mẹ em không còn nữa. Từ những cơn rung nhẹ không ai nhớ, đến lời cảm ơn cuối cùng giữa đống đổ nát, chúng ta đang ở đâu trong hành trình này? Liệu có quá muộn để bắt đầu chuẩn bị? Hay vẫn còn kịp nếu ta chịu tỉnh thức từ hôm nay? Một bước nhỏ thôi, cũng có thể là ranh giới giữa sống và không còn cơ hội. Giữa một đất nước bị động và một quốc gia biết đứng lên trước sóng dữ. Nhưng có một điều anh ta chưa nói với ai, là trong hành trình làm người hùng của mỗi dân tộc, điểm khởi đầu luôn là sự sợ hãi. Và điểm đến là lòng can đảm từ những người dám đặt câu hỏi, nếu ngày mai là lượt của chúng ta thì sao? Ngày 5 tháng 7 rồi cũng trôi qua. Bầu trời Tokyo hôm ấy không rạn nứt. Không có sóng thần. Không có ánh chớp xé rách chân trời như trong lời tiên tri. Chỉ có một cơn địa chấn 5.4 độ ngoài khơi Kagoshima. Nhẹ thôi, không gây hại, nhưng là thật. Tôi ngồi trước màn hình, đọc từng dòng cập nhật. Và tôi nghĩ không phải lời tiên tri đúng. Cũng không phải nó sai. Mà là chúng ta đã không hiểu đúng ý nghĩa của những lời cảnh báo. Vì bạn thấy đấy, khi người Nhật sợ, họ không đi chia sẻ hoang mang lên mạng. Họ đi mua pin, mua nước, chốt lại cửa thoát hiểm. Họ dạy con cách chui xuống gầm bàn. Họ gắn sẵn còi báo động trên điện thoại. Họ không đợi đến khi ai đó hét lên hãy chuẩn bị đi. Họ chuẩn bị từ khi còn chưa có gì xảy ra. Còn chúng ta thì sao? Chúng ta chạy theo tin đồn. Chúng ta Google ngày tận thế 5/7. Chúng ta chia sẻ ảnh sấm truyền, vẽ sóng thần, rồi lướt qua như lướt một clip giải trí. Không một bản đồ thoát hiểm trong nhà. Không một buổi diễn tập cho trẻ nhỏ. Không một lời hỏi thăm lẫn nhau, nếu có chuyện, mình sẽ làm gì? Và rồi, khi không có gì xảy ra, chúng ta thở phào, rồi quên, nhưng có một ngày khác, vẫn đang đợi. Không phải ngày tận thế, mà là ngày không còn ai chuẩn bị kịp nữa. Bởi vì rãnh Nankai, nơi từng tạo ra trận đại địa chấn năm 1946, vẫn đang im lặng, vẫn tích tụ năng lượng. Và các nhà địa chấn học Nhật Bản gọi nó là quả bom hẹn giờ dưới lòng Thái Bình Dương. Tôi không kể điều này để bạn sợ, mà để bạn sẵn sàng. Sẵn sàng như cách người Nhật không để lại điều gì cho vận may. Sẵn sàng như cách một bà cụ vẫn cột sẵn đèn pin nhỏ vào gậy khi ra ngoài mỗi tối. Sẵn sàng như cách bạn có thể chuẩn bị cho gia đình mình ngay từ hôm nay. Vì sẽ không có ai đến gõ cửa nhà bạn mà nói, hôm nay sẽ động đất đấy. Nếu bạn từng thấy mình từng chạy theo cảm xúc như lời tiên tri 5/7, hãy bình luận, tôi cũng từng tin như vậy. Nếu bạn muốn học cách chuẩn bị như người Nhật, hãy nhấn thích, đăng ký kênh Bí mật Nhân Quả và chia sẻ video này để lan tỏa nhận thức đúng. Bởi bạn biết không, sự chuẩn bị là điều duy nhất, không bao giờ uổng phí. Và nếu bạn nghĩ sóng thần là điều xa xôi, bạn chưa từng nghe về vùng biển phía đông Đà Nẵng,